Kính thưa các bạn, Phú rất là vui khi làm việc này, tức là phát lương cho các học viên trong câu lạc bộ. Chúc Huy về sẽ thành công hơn. Xin chào những người bạn vui vẻ của kênh Độc Lạ Bình Dương. Xin chào. Kính thưa các bạn, đây là 7 thành viên trong câu lạc bộ Người Bé Bỏng. Đây, đây những khuôn mặt thân quen ha các bạn ha. Lý do mà hôm nay mình triệu tập tất cả các thành viên về là để phát lương cho tất cả. Wow. Hôm nay là cái ngày công việc là vui nhất từ trước đến giờ. Kính thưa các bạn, sau một vài tháng tập tành làm YouTube thì đây là lần đầu tiên mà Google mà YouTube trả lương. Những đồng tiền đầu tiên từ Singapore đã rốt về Việt Nam và mình sẽ tận tay trao cho những bạn trong câu lạc bộ Người Bé Bỏng. Các bạn có thấy không? Làm YouTube rất là vất vả mà nghèo khó lắm. Các bạn nhìn thấy bé Ba không? Đó, áo rất nước vậy đó. Khổ quá em mà, thấy tiền khổ quá hả? Mặt quần rách vậy em? Em khổ lắm. Đầu óc thì đi giăng nắng một quay nó xanh hết cả tóc luôn á. Đây, trái xanh tại vì làm YouTube vất vả quá. Đầu óc nó xanh rồi đó. Đây quần đây cũng rách nè, tội không? Đợt này cô đi đắt mới nóng nè. Đang mua mà thiếu tiền thì người ta cắt. Bây giờ thì mình mời tất cả các bạn chúng ta cùng ghé cái bãi cỏ cách nhà Phú khoảng vài trăm mét để xem thử các bạn này những tháng qua thì làm YouTube như thế nào và tại sao lại có thu nhập. Rồi, let's go. Rồi, chọn cái chỗ nào mát mát ngồi nha. Dạ. Rồi, vô đây. Hết rồi. Nãy giờ đứng chực chờ để nói ghế mà hết rồi. Chào mừng bãi cỏ sinh hoạt tí nha anh. Kính thưa các bạn, sau khoảng vài tháng bắt tay vào làm YouTube á, thì rất là vui. Hiện nay 7 thành viên ở đây, mỗi người đều có một kênh YouTube riêng. Những kênh YouTube này thì do công ty Phú lập ra để cho các bạn tự sinh hoạt, tự quay clip trên đó để kiếm tiền. Rất may thì hiện nay tất cả các thành viên ở đây đều đã trở thành đối tác của YouTube. Những cái đồng tiền đầu tiên như lúc nãy Phú nói đã đưa từ Singapore về Việt Nam, và Phú đã trao trước cho Huy và Út, bởi vì Huy và Út làm việc tại công ty Phú và hai thành viên này là hai thành viên có thu nhập tốt nhất. Và vì sao Út có biết là vì sao Huy và Út thì là những người mà có thu nhập cao nhất trong câu lạc bộ không? Thì vì em đi làm theo công ty cho nên là cũng được nhiều người quan tâm hơn. Dạ, lý do là như vậy. Kính thưa các bạn, sở dĩ Út và Huy là hai thành viên có thu nhập cao nhất câu lạc bộ bởi vì hai bạn này á là thường xuyên xuất hiện trên kênh Độc Lạ Bình Dương. Cái tỷ lệ được khán giả tìm kiếm nó sẽ cao hơn. Chính vì vậy mà kênh của Huy và Út á được khán giả quan tâm nhiều hơn. Cái lượng mà subscribe đăng ký kênh nó cũng cao hơn. Phú rất là vui hiện nay Út đã đạt tới hơn 100.000 sub ha. Dạ, 106.000 sub. Út là thành viên đầu tiên của câu lạc bộ Người Bé Bỏng là đạt nút bạc nha các bạn. Em cũng rất là vui. Cảm ơn câu lạc bộ và anh Phú rất nhiều. Khoảng tháng 7 tháng 8 thì anh lập kênh cho em mà chỉ có vài tháng sau là em đạt nút bạc luôn, rất nhanh. Anh trước cái sự nhanh nhẹn của em trong việc mà đạt nút bạc, anh cảm thấy rất là tủi thân hồi anh bắt đầu làm YouTube đó. Phải mất 2-3 tháng anh mới có 1.000 người đăng ký đầu tiên. Do anh Phú giúp cho em mới đạt nhanh như vậy. Nếu mà một mình em ấy thì chắc sẽ không, cũng mấy năm nữa không biết là nó được chưa. Nhưng mà cái điều quan trọng là có anh Phú giúp đỡ em thì em mới được như vậy. Thì đây em cũng cảm ơn anh Phú rất nhiều, với cảm ơn mọi người bé bỏng trong câu lạc bộ. Nó cảm ơn suông vậy cũng đâu có nghĩa lý gì đâu. Thì tương lai chắc sẽ có thôi, nhưng mà từ từ thôi, còn chưa mang là em sẽ cảm ơn anh Phú rất nhiều. Còn Huy cũng rất là hay nữa. Các bạn nếu mà để ý xem kênh Huy Tí Hon á thì Huy gần như là không có làm clip gì mà xuất sắc cả, nhưng mà vẫn bây giờ là đạt được hơn nửa cái nút bạc rồi. Hình như là 50 mấy ngàn người đăng ký rồi Huy.
Năm 7, năm 8 gần như là không có làm gì á. Những cái clip ban đầu là do Trung với Phú quay giúp cho Quy thôi, mà nay đã cũng 5, 7, 5, 8 ngàn người đăng ký rồi đó. Chia vui với các bạn tí là có đợt nhận lương và nhận tiền YouTube đầu tiên thì Quy đã mua được một cái laptop này. Ngon không, ngon không, ngon không? Chúc mừng Huy. Bận gì rửa đi chứ. Tiện hôm nay có đầy đủ để rửa đi nha. Hôm nay thì chiều về nhà em rửa luôn. Chiều về nhà em rửa luôn đúng không? Rồi. Tháng vừa rồi á, công ty trả tiền YouTube cho Út chưa? Dạ công ty trả rồi. Trả bao nhiêu thì nói anh chưa biết luôn á, do là bà chủ tịch trả nhưng mà anh chưa biết là em được bao nhiêu, em nói cho mấy thành viên câu lạc bộ này nghe được không? Dạ em được 13 triệu. Tháng đầu tiền YouTube được 13 triệu đúng không? Dạ dạ. Còn mấy tháng trước thì sao? Mấy tháng trước thì được ít hơn, có tháng được 7 triệu, 8 triệu. Rồi tháng này thì được 13 triệu. Mà tháng sau em nghĩ là lên nữa không? Tháng sau hả? Dạ tháng sau chắc em nghĩ chắc có lên. Nhưng mà lên đây không à, em phải nhờ được sự yêu thương ủng hộ của quý vị khán giả thì em mới có được như ngày hôm nay, thì em cũng chân thành cảm ơn quý vị khán giả rất là nhiều. Tức là bây giờ cái thu nhập của Út á các bạn, nó như một cái biểu bộ đồ mà như tên bắn lên liên tục à. Càng ngày cứ mỗi tháng nó lên từ từ nhưng mà hy vọng sắp tới nó sẽ lên cao nữa. Cũng cảm ơn quý vị khán giả yêu thương, quan tâm, ủng hộ cho Út. Dạ. Chia sẻ với các bạn á, thì đặc biệt á, Út và Quy thì ngoài cái tiền thu nhập từ YouTube á, thì còn có tiền lương cứng Phú trả cho mỗi bạn một tháng 5 triệu rồi, tiền đóng bảo hiểm xã hội, bao ăn ở. Nhưng mà Phú cảm thấy á, bây giờ á, nếu mà vẫn duy trì cái hình thức là trả lương và bao ăn ở và trả tiền YouTube cho các bạn á, thì có vẻ như Phú bao bọc các bạn hơi nhiều. Trong khi đó thì như các bạn biết là tất cả các học viên ở đây đều được Phú rất là quan tâm, nhưng mà các bạn là thu nhập không có cao, bởi sao các bạn ở xa ít xuất hiện trên kênh lớn, ít xuất hiện trên kênh Độc Lạ Bình Dương, nên là rất là ít người là nhớ tới các bạn. Cái điều đó là Phú cảm thấy là mình cũng chưa thực sự là công bằng. Và hơn nữa có những cái thành viên trong câu lạc bộ Người Bé Bỏng như là Quyền Hà Rê chẳng hạn, cũng là thành viên câu lạc bộ mình, nhưng mà bạn hiện nay là chưa có kênh YouTube này, rồi bạn lại không được nhận lương, rồi bạn về quê rồi, nên là Phú nghĩ thời gian sắp tới á, Phú sẽ không trả lương, không bao ăn ở cho Quy và Út nữa. Đó là để cho các bạn tự phát huy cái kênh YouTube của mình là tối ưu của chuyện kiếm tiền thông qua kênh YouTube. Bây giờ anh hỏi Út nha, sắp tới anh sẽ không trả lương này, không bao ăn ở cho em nữa, bởi vì em ngày thu nhập em ngày càng nhiều mà thì anh thấy cũng không cần. Sẽ dành cái phần lương đó và cái suất mà bao ăn ở đó thì dành cho Quyền Hà Rê. Thì ý em là sắp tới sẽ như thế nào? Thì em cũng có dự định là khi mà em có được cái tiền lương YouTube như thế này rồi thì em sẽ không có nhận tiền lương ở công ty nữa. Thì thay vào tại nguyên nhân làm sao mà em có được tiền YouTube ấy, thì cũng là nhờ công ty, nhờ anh Phú rất nhiều. Thì em hiện tại bây giờ thì em vẫn tiếp tục ở rồi đi làm với anh Phú. Em đi làm cho anh, em xuất hiện trên kênh Độc Lạ Bình Dương cũng là một cái cách để quảng bá mọi người biết cái kênh em nhiều hơn. Nhưng mà cái điều anh muốn không phải là đi làm cho anh, mà là em hướng dẫn cho bạn Quyền Hà Rê. Bây giờ Quyền Hà Rê gần như hiện nay là chưa có kỹ năng gì hết, mà trong khi là em là một người mà có nhiều kỹ năng nhất trong câu lạc bộ đó, nên em sẽ là giống như là từ học viên em sẽ trở thành cô giáo vậy đó. Bây giờ là em là cô giáo của Quyền Hà Rê ha. Cái đấy là điều mà em đang rất là hạnh phúc. Em không phải là em đi làm theo anh, nhưng mà em xin đi theo anh để cho em học hỏi thêm. Mỗi lần mà anh đi quay thì em có thể cho em đi theo để em học hỏi cái kinh nghiệm của anh nhiều hơn. Thích nhất con bé này là khiêm tốn. Không phải như vậy, em mỗi lần mà anh đi quay em rất là thích đi theo anh để em học hỏi theo anh. Ngoài Quyền Hà Rê thì thời gian tới thì các bạn nào mà trong câu lạc bộ mà cũng như là muốn tăng cường cái tính tương tác với kênh Độc Lạ Bình Dương, hoặc là các bạn muốn học hỏi thêm về kỹ năng thì có thể là lên anh Phú ở trong một thời gian ngắn hạn, cũng như là nửa tháng hoặc là 1 tháng gì đó, thì anh Phú sẵn sàng nha. Các bạn cứ yên tâm nha, anh Phú sẽ không từ chối bất kỳ ai. Bây giờ anh Phú sẽ công bằng hơn
để là có mong muốn của anh Phú là giúp các bạn là kiếm thu nhập, không chỉ kiếm thu nhập mà kiếm thu nhập nó đủ trang trải cho cuộc sống và có những cái kế hoạch tốt hơn cho tương lai. Còn riêng với đồng chí Huy Tí Hon á thì thực sự thì Huy Tí Hon anh cũng rất là cảm ơn Huy trong cái thời gian qua, là chính cái sự mà vui vẻ dễ thương của Huy cũng là đóng góp cho kênh Độc Lạ Bình Dương ha. Rồi bản thân cái kênh Huy Tí Hon thì cũng đã phát triển, nhưng mà anh có cái điều hơi tiếc một chỗ là Huy gần như là cái sự cố gắng của Huy á nó không tốt bằng chị Út đó. Chính vì vậy Huy vào công ty trước, nhưng mà hiện nay cái kênh của Huy á, dù anh được anh quảng bá và giúp sức rất là nhiều, quay dựng rất là nhiều, nhưng mà chỉ mới có được nửa nút bạc thôi, trong khi chị Út vào sau thì chị Út đã được nút bạc rồi. Huy có một cái điều như thế này nè, dù anh ra cái quy chế làm việc của công ty rất là rõ ràng, nhưng mà Huy thì sống hơi phóng túng đó. Cái lần mà gần đây nhất là tối cách đây 2 bữa thì Huy là tự ý đi chơi với người nào đó anh không biết, mà đi tới 12 giờ đêm không xin phép anh đó. Thì cái điều đó anh cảm thấy rất là bất an đó. Anh không thể là cứ chờ cửa Huy tới hàng đêm như vậy, mà Huy đi ra ngoài như vậy, trong khi gia đình của Huy lại gửi Huy cho anh đó. Nếu mà có chuyện gì thì anh là người tự chịu trách nhiệm, anh chịu trách nhiệm cho cái việc đó của Huy, là anh thấy rất là lo. Huy ơi, bây giờ là như anh tuyên bố là sẽ không trả lương, không bao ăn ở nữa cho những cái học viên, là cho 2 học viên này, cho em và chị Út, bởi vì bây giờ hai em đã có thể có đủ sức mà kiếm tiền dựa trên cái kênh của mình rồi. Bây giờ thì kế hoạch sắp tới của em là như thế nào? Dạ, kế hoạch của em sẽ làm YouTube thật là chăm chỉ. Em làm ở đâu? Dạ, làm ở nhà. Để thay đổi cái cách mà Huy làm việc thì Phú đã bàn bạc với gia đình của Huy là tạm thời gửi Huy một thời gian về với gia đình, để Huy tự làm YouTube ở nhà với sự kèm cặp 24/24 của gia đình. Thì Phú hy vọng là Huy sẽ thay đổi, và khi mà Huy chững chạc và trưởng thành hơn thì Phú sẵn sàng nhận Huy trở lại. Có đồng ý không Huy? Dạ, em đồng ý. Thì em có cái lời hứa gì đối với anh không? Em thời gian tới em sẽ như thế nào? Dạ. Đừng có hứa lèo nữa nha, em hứa lèo anh là mấy lần rồi đó. Dạ, em hứa sẽ về quê làm YouTube. Để cao lên micro lên. Dạ, em hứa sẽ về quê làm YouTube và chăm chỉ. Bớt đi chơi lại nha, mà đi chơi với người nào cũng phải nói với người nhà chứ. Em làm vừa rồi là em đi chơi với ai mà em đi tới 0 giờ em làm mấy lần như vậy là anh cứ chạy xe cho tối nào nó chạy xe vòng vòng đi kiếm em là đâu có được. Dạ. Trước khi mà tới tiết mục phát lương cho từng học viên á, thì anh nói nè, anh nói rõ luôn, đối với 4 học viên nào mà là vợ chồng bé Bỏng ha, chị Hai á, bé Hạt Tiêu ha, Út Ống Tre đúng không? Thì như anh đã thông báo trước là công ty Độc Lạ Việt Nam cũng không có lấy tiền gì từ cái kênh của các bạn cả. Công ty lập kênh cho các bạn để cho các bạn tự sản xuất video, rồi công ty chăm sóc, bơm kênh, tư vấn cho các bạn. Mọi chuyện đều miễn phí hết. Tất cả là điều anh muốn là các bạn có thể là kiếm tiền dựa trên cái sức vóc bé nhỏ của mình thôi. Nhưng mà nè, anh muốn các bạn là góp 10% vào cái câu lạc bộ của mình. Cái đó là giống như là một dần dần sẽ là một cái quỹ giúp như các bạn là duy trì gắn kết lại với nhau, là có chi phí để các bạn đi chơi đây đó, những cái chuyến du lịch sắp tới. Rồi sắp tới anh sẽ mời thêm những giáo viên này nọ để người ta họ tư vấn và dạy cho chúng ta những cái kỹ năng mới ha. Vỗ tay. Bây giờ phát lương nha, người ít người nhiều đừng có buồn nha. Ông Huy với Út thì nhiều quá nên phát riêng rồi, bây giờ là mấy người ở xa tới. Dạ, em đâu có dám nói gì đâu. Thì đó, ít nhiều gì cũng vui mà. Rồi Tiết mục phát lương chắc là thay đổi bối cảnh chút ha. Ra bờ sông phát đi. Ok. Rồi. Kính thưa các bạn, Phú rất là vui khi làm việc này, tức là phát lương cho các học viên trong câu lạc bộ. Phú vẫn nhớ ngày xưa cái cảm giác đầu tiên mà khi mà Phú nhận những đồng tiền đầu tiên từ kênh YouTube Độc Lạ Bình Dương á. Trời ơi, nó sướng gì đâu mà nó sướng tới cả tháng lận. Dù tiền không nhiều nhưng mà nó sướng tới cả tháng lận. Út Ống Tre là ít nhất đợt đầu Út Ống Tre là được 1,9 triệu nha. Rồi. Ít đừng có buồn nha Út, mình sẽ cố gắng và anh sẽ giúp em. Trong tương lai kênh em sẽ phát triển mạnh hơn nha. Từ từ mình phát triển thôi, không có buồn gì hết. Rồi, người tiếp theo là hai vợ chồng bé Bỏng.
4,9 triệu. Dạ. Rồi ok ha. Rồi tiếp theo là bé hạt tiêu 5,5 triệu. Dạ, về mua quần mới mặc nha. Cảm ơn anh Phú nha. Trời ơi, có tiền YouTube rồi mà cái mặt còn thách là không được đâu. Rồi, sọt nhất là cô chủ nhỏ 7,6 triệu. Dạ. Em trước tiên là em cảm ơn giám đốc và cảm ơn cô chú anh chị và khán giả đã ủng hộ cô chủ nhỏ rất là nhiều, mà em cũng không ngờ là em làm được YouTube. Con người rất là có duyên luôn mới gặp được anh Phú, mà em cũng không ngờ là em làm được YouTube luôn mà. Nhờ anh Phú đã chỉ dẫn cho em làm YouTube mà hôm nay là có lương rồi nha cả nhà. Em đã đúng rồi. Bây giờ là mỗi tháng câu lạc bộ mình họp một lần, cứ phát lương như vậy để xem thử cái sự cố gắng của mỗi bạn như thế nào ha. Chúc tất cả các anh em của chúng ta cùng nhau cố gắng nha. Cố lên, cố lên, cố lên. Đó là tiếng nói của dân nhà giàu. Bây giờ sẽ là màn bỏ phiếu bầu chọn. Bây giờ là mỗi bạn sẽ tự giới thiệu mình là ai, mình đến từ đâu, chiều cao của mình bao nhiêu, đặc điểm và thế mạnh của mình là gì, để cho khán giả biết là bạn đó có xứng đáng trở thành chủ nhiệm kỳ mới hay không. Thì bây giờ là sẽ là màn giới thiệu ha. Quy ơi, em là đầu tiên đó. Dạ. Rồi em lấy micro em cầm ra đó. Em giới thiệu với khán giả nha, nhìn thẳng vô ống kính nha, đứng lên. Rồi. Dạ em chỉ giới thiệu em là Vi Tí Hon. Thôi nhưng mà anh hỏi thiệt em nè, em từ thực tâm của em á, em có muốn là mình tái đắc cử chủ nhiệm kỳ 2 không? Dạ không, em nhường. Em nhường hả? Cái gì? Em nhường. Em nhường không? Dạ. Nhưng mà để cho kênh Quy Tí Hon phát triển thì em cứ giới thiệu ha, nhìn thẳng vô ống kính giới thiệu bà con mình là Quy Tí Hon như thế nào đó. Em là Vi Tí Hon ở tại Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Em cao được 1m06. Nói sao nữa ta? Em có đặc điểm hay thế mạnh gì? Em có điểm thế mạnh là lười biếng. Gì? Trời ơi, đó là thế mạnh đó ông nội. Nhưng mà em phải có cái điều gì đó mà em thu hút được tới 5-7 bạn gái chứ. Dạ. Giỏi nhất là cô gái thôi, không giỏi gì đó. Giỏi nhất là cô gái à? Bây giờ cái em nói thiệt với cho mấy bạn đã nghe, cái người yêu mà mới nhất của em là ai? Sau Ly Bé Bỏng rồi Quyền Hà Rê rồi bé hạt tiêu rồi bê, rồi gần đây nghe nói có một người yêu nào nữa tên là bé heo. Dạ không, cái đó là chị em thôi. Rồi. Vậy bây giờ ai là người yêu của em? Dạ Kem Búp Bê. Rồi. Cái ngày nữa Ly Bé Bỏng cầm chổi lên nó Rồi, đến lượt chị Út nè. Rồi bây giờ rút lại là thế mạnh của Quy là lười biếng và cô gái giỏi. Rồi. Chị Út. Rồi tôi là chị Út ạ. Số 2, mã số 2 là thí sinh Út Mini đến từ Kiên Giang. Út Mini xin chào ông bà cô chú anh chị đang xem trên kênh nha. Út Mini xin giới thiệu Út là Út Mini. Rồi, Út nói lại, nói từ thôi. Trời ơi cô giáo. Út, lời đầu tiên cho Út Mini xin gửi lời chào trân trọng đến quý vị khán giả đang xem trên kênh Độc Đại Bình Dương. Mình xin tự giới thiệu mình là Út Mini, năm nay Út Mini 26 tuổi, đang quê của Út ở Kiên Giang. Giờ hiện tại thì Út đang làm việc ở công ty Độc Đại Việt Nam. Rồi sang Út cao bao nhiêu? Thế mà Út cao 1m07 nhưng mà có thể 1m70 cũng được nha. 1m70 à? Mà nhưng mà đổi lại 70 cũng được. Dạ, thôi nói chơi thôi. Rồi thế mạnh của Út là chắc có thể là đừng có nói cua trai nha. Không, thế mạnh của em có thể là năng động hoạt bát. Lăng động hả? Năng động hoạt bát, vui vẻ. Dạ, rồi thôi. Rồi em xin hết. Anh thật sự thì anh thấy á, Quy với Út á có một cái thế mạnh mà nhiều người cũng đồng quan điểm với anh, đó là nhìn vô hai bạn này thì nhìn vô một phát là thấy vui vẻ rồi. Nên là anh hy vọng là dù làm ở chỗ anh hay là làm bất kỳ đâu thì mấy em cũng giữ một cái thái độ sống như vậy. Khi mà mình vui vẻ
thì tự nhiên vũ trụ này, Dạ. ông trời thượng đế sẽ Dạ. cho mình những món quà rất là bất ngờ. Còn Dạ. ví dụ khi mình bi quan á, Dạ. thì mình nhận toàn những cái thứ gì đâu không à. Dạ, Nên là đúng cứ rồi. vui vẻ mà sống ha. Dạ vậy thôi thì cứ vui vẻ lên. Yeah. Rồi. Rồi, số ba Ba lên số là 3 là cô chủ nhỏ. thu nhỏ tiền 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 tiền. Có thế mạnh vậy là biểu Thế diễn mà luôn đó nhìn nha. rồi diễn luôn nha. Dạ. Cô chủ nhỏ xin chào quý khán giả đang xem trên kênh Độc Lạ Bình Dương. Bình Dương. Dạ em tên quê. Thôi em chào lại nha. Trở lại nha. Không có cắt đâu á. Vậy mới vui lắm. Cô chủ nhỏ xin chào quý khán giả đang xem trên kênh Độc Lạ Bình Dương. Em tên là Ly, sống ở Cà Mau và hiện đang làm việc ở Bình Dương. Em cao 1m26, nặng 24 kg. Tại vì hôm nay em xuống ký rồi. Lo quá, em lo suy nghĩ làm YouTube mà em xuống ký. Hết quần luôn. Kiểu mà thấy sao quá rồi da mặt nhanh hết trơn. Đừng có lo nữa chị ơi, cứ vui vẻ. Vẫn cứ lo, dạ, tóc sắp bạc rồi. Tóc sắp bạc. Thật ra thì em cũng không biết em có thế mạnh gì nữa. Chắc thế mạnh của em là chỉ làm đẹp thôi. Đó, Dạ. là cũng là một thế Dạ, mạnh rồi. dạ, cái này em xin nói hết, em nhìn quá. Thế mạnh của em anh thấy đó là Cabolaro rất là hay. Bây giờ gửi tặng một đoạn ngắn đi. Rồi. Vô. Dạ, Áo Cà Mau đi. Cho đến từ Cà Mau. Rồi. dạ em xin tặng cô chú anh chị trên kênh Độc Lạ Bình Dương một khúc, một đoạn của bài Áo Mới Cà Mau nha. Nghe nói Cà Mau xa lắm, ở cuối cùng bản đồ Việt Nam. Ngài chi đường xa không tới, về để nói với nhau mấy lời. Xuôi mái chèo sông Ông Đông, đêm trắng kim tới chợ Cà Mau. Xuồng ghe ngày đêm không ngớn, người Cà Mau dễ thương vô cùng. Người Kiên Giang dễ thương vô cùng. Em xin hết nha. Anh hy vọng là sắp tới thì sẽ có một hoàng tử nào đó tới đón em Ly đi, chứ em dễ thương nhưng mà em cô đơn. Rồi mã số 4 là bé hạt tiêu. Là bé Hạt Tiêu xin chào quý vị và khán giả đang xem trên kênh Độc Lạ Bình Dương ạ. Em tên là bé, em đến từ Nghệ An, em cao 1m20, nặng 22 kg, năm nay em 21 tuổi nha cả nhà. Mà em cũng không biết em có thế mạnh gì. Đây bây giờ anh hỏi thì cái quần này em mua bao nhiêu ạ? Quần này hả? Mua mấy chục à? Em mua thiếu tiền xong người ta cắt bớt á. Sao mà bé Tiêu không biết thế mạnh là gì? Chị biết này. Bé thế mạnh rồi, bé Hạt Tiêu là cua trai. Vậy hả? Trời. Đấy sao? Rồi nói thế mạnh của mình đi là gì? Nãy giờ chị nói chơi thôi nhá. Em cũng không biết thế mạnh. Em phải làm, muốn mà kênh YouTube mình phát triển thì em phải có một câu slogan như là bé Hạt Tiêu chuyên rải bùa yêu. Các em lấy câu này quá. Đúng là thả thính lung tung thì chứ thấy công ty của anh Phú mà tuyển được nhân viên trai nào là ảnh rất thính, trời ơi, rất đậm luôn. Ủa anh Thôi đâu em gì đâu. em xin hết nha cả nhà. Tao xin hết rồi. Rồi cảm ơn bé Hạt Tiêu. Thành viên thứ 5, mã số thứ 5 là Lấp Bé Bỏng. Rồi, Lấp xin chào quý vị khán giả đang Trước tiên anh xem. hỏi cái nè, Dạ. tại sao mà bữa trước lên thấy da trắng quá trời mà bữa nay da đen luôn? Dạ do em ở nhà có công việc á, nhà em đang sửa nhà rồi phụ làm công chị. Dạ hả? Dạ đi gian nắng nhiều á anh. Dạ. Kính thưa các bạn, Lấp là người đồng bào Khmer nha các bạn. Rồi em Lấp giới thiệu đi. Dạ, Lấp xin chào quý vị khán giả đang xem trên kênh Độc Lạ Bình Dương. Em Lấp đến từ Trà Vinh,
lắp cao. Lúc trước thì 1m19 nhưng mà mới cân đây á thì lên được 1m2. Quang hô. Chiều cao mà em cân hả? Mới đo mới đo chiều cao luôn. Em mới đo em nói nhầm. Em xin nói lại, em mới đo được lên được 1m2, em rất là mừng luôn. 23 kg nhưng mà mới cân thì sáng thì lên được 24 kg. Lên được 1 cân. Lắp có biệt danh anh Phú đặt cho là lắp lầy. Thế Mạnh là lầy lội đúng không? Lầy lội. Lắp lầy lội. Rồi sao nữa? Mạnh là gì? Lắp xin cảm ơn cô chú anh chị em trong thời gian qua đã đăng ký kênh và ủng hộ hai vợ chồng bé bỏng. Hôm nay hai vợ chồng bé bỏng được lãnh lương YouTube đầu tiên, rất là vui luôn. Dạ. Rồi, Rồi cảm ơn anh Phú nữa. Rồi ok. Kính thưa các bạn, là Lấp có một người chồng tuyệt vời là Hải. Đó, cả Lấp và Hải là đang cùng phát triển một cái kênh là vợ chồng bé bỏng. Đó cũng là cái kênh mà Phú lập cho. Bây giờ Hải ơi, em giới thiệu về mình đi. Dạ. Hải xin chào cô chú anh chị đang xem trên kênh Độc Lạ Bình Dương. Hải đến từ Đắk Nông và Hải cao 1m25, nặng bữa nay còn 30 cân. Cái gì ông mà nặng nữa là sa thải khỏi câu lạc bộ nha. Bữa nay xuống ký anh ơi. Bây giờ câu lạc bộ mình nó tuyển người dưới 30 kg mà ông bữa nay 30 rồi hả? Dạ. Chết rồi. Anh Hải mà lên 31 là luôn loại luôn nha. Đừng có làm clip nấu ăn nữa nha. Trời ơi, nấu rồi ăn nó mập biết à. Làm clip tập thể dục đi. Clip tập thể dục đi rồi. Dạ. Bao lúc trước anh Hải 32 kg mà. Ấy em vợ em nói là có biệt danh là lấp lầy, em thấy cái đùa lầy của vợ em như thế nào? Dạ lầy lắm anh. Lầy hả? Dạ. Lầy nhất là khúc nào đây em kể nghe coi đoạn coi. Lầy nhất là khúc hay treo em anh. Dạ. Treo em như thế nào? Có nghĩa là bắt em treo dừa xong rồi bạn đứng và quay dừa lên là bạn treo cho treo hai không được dừa là té rồi đứng mà cười. Tức là Em treo quay từ dưới lên. là bắt em trèo dừa. Dạ. Mặc quần đùi trèo dừa, còn Dạ. bà là lấy điện thoại chĩa lên quay. Đúng rồi. Rồi cái clip đó đăng lên mạng chưa? Dạ rồi. Rồi luôn. Dạ. Đăng mà cắt rồi. Đăng mà cắt. Cắt hả? Cắt cái khúc lộ hàng hả? Không phải mới vui á, khúc đó là 2 cái dừa đó. Trời, nếu mà để cái khúc đó anh đảm bảo là nửa thế giới này là đăng ký ủng hộ kênh luôn á. Nên một đường nút vàng luôn. Thấy 2 cục vàng người ta đăng ký vàng liền. Dạ, rồi em xin hết. Rồi cảm ơn Hải. Kính thưa các bạn, thành viên số 7, mã số 7 cho cuộc bầu chọn ngày hôm nay đó là nàng Út Ấm Tre. Xin chào quý vị khán giả, em tên là Yến Nhi, em đến từ Hậu Giang, em 25 tuổi, em cân nặng là 28 cân, cao 1 mét. Em thấy thấy mạnh của em là làm về đồ thủ công mỹ nghệ, trang trí các vật như là khéo tay hoặc là nấu ăn. Nếu mà bạn nghĩ ai xứng đáng trở thành chủ nhiệm của nhiệm kỳ mới á, thì bạn viết tên người đó vào đây ha. Bây giờ là mỗi bạn sẽ viết tên cái người mà bạn cho rằng xứng đáng vào bầu thư này ha. Rồi một bầu thư, hai bầu thư, lắp bầu thư. Đó, Quy. Đó, viết đây, trọng thu viết đây. Rồi gấp vô, không được để cho ai coi. Gấp tay nộp đây. Rồi, này là bí mật nha, không có được bí mật ở đây, đây. Rồi. Rồi. Cấp 2 là được rồi, gấp giờ được rồi. Có chàng trai viết lên cái. Người yêu thương cô gái ơi. Tôi nghe ổng viết vợ ổng á. Không có được viết vợ chồng nha. Rồi nhà này là không được viết vợ chồng nha. Vậy không đòi nha. Thôi. Hai vợ chồng bầu chọn cho nhau là cái lớn rồi. Chết luôn. Chị lớp chơi lại luôn. Bây giờ là Phú Đảo lên thế này là không biết là ai viết tên ai á nha. Bây giờ là chỉ có người đó biết nét chữ của mình thôi. Bây giờ Phú sẽ công bố nha. Là cái bầu thư đầu tiên chứa tên của ai đây? Dở cái nắp lên anh. Dở nắp nào? Cái không đây. Cái bao thư này không biết của ai á mà viết tên cô chủ nhỏ. Rồi, số buồn hay sao không thấy vỗ tay gì vậy? Rồi, cô chủ nhỏ 1 phiếu nha. Đây. 1. Rồi. Chéo rồi.
Rồi đây xong rồi ha. Dạ. Bỏ xuống. Bỏ xuống. Rồi. Đây. Bào thư thứ, Em ơi. bào thư thứ hai là Út Mini. Út Mini. Ủa sao tôi thấy cái nét chữ này giống Út Mini quá ta? Út Mini quá ta. Bào thư thứ ba là chứa tên là cô chủ nhỏ. Cô chủ nhỏ vậy là đẹp 2 phiếu rồi nha các Cô bạn. chủ nhà. Ê. Sao thấy con Út Mini nó buồn buồn. Rồi tao này. Tao đây. Tao đây hay là giờ tự em về luôn đi. Cái lá thư thứ tư. Kỹ vậy ta. Trời ơi Út Mini nữa. Đi làm cái này đây. Chết cha, hai thành viên này cạnh tranh nhau sát Út luôn nha. Rất sao quá ha. Rồi. Lá thư thứ tư mang tên chết cha Út Mini nữa. Thôi đâu nhưng mà em cũng không muốn đâu chị ơi. Thật luôn đi. Út Mini đã lội ngược dòng rồi. Đẹp mặt kiểu này. Không trong tâm em Chưa là nha, em chưa không nha. muốn. Còn- Trong tầm tay của Út Mini rồi. Không. Gai cánh đang hồi hộp gai cánh. Còn 2 phiếu nữa. Ở ngoài bên ngoài. Cô chủ nhỏ. Đều ở đây, đều ở chung kết. Đánh đi. Lên. Kính thưa các bạn, đây là giờ phút gây cấn hơn cả cuộc thi Hoa hậu Việt Nam vừa rồi. Bạn cô chủ nhỏ và bạn bé hạt tiêu lộc. Bạn cô chủ nhỏ và bạn Út Mini đang ngang tài ngang sức 3 đều. Bây giờ đây là cái phiếu cuối cùng. Phiếu quyết định đó là tên của Dở cái nắp ra anh. Út Mini. Út Mini chiến thắng cuộc thi này. Mày không có muốn không? Chị rất là mong Mày muốn. chị trước đi. Hay là thôi đi cho chị nói thật ra thôi em Phú. Cho chị hai Bây chứ. giờ cái đây là bầu chọn Rồi. của câu lạc bộ chứ anh đâu có quyền gì can thiệp vào đây đâu mà. Cái gì? Sao Phúc? Phải bị cam nghĩ sao bị chiến thắng? Em không nghĩ là em làm chủ nhiệm ấy. Tại vì em phần thi Sao hai bó là tôi làm mỗi khi mà làm chủ nhiệm ấy học bát thiệt nhưng mà làm chủ kiểu em là ít nói chứ kiểu không có với lại theo em nha, làm chủ nhiệm nó nặng lắm, mình phải gánh nặng ấy, cho nên em cảm thấy nó chưa được thoải mái mấy. Kính thưa các bạn, nhằm tri ân ghi nhận cái sự đóng góp của Huy Tí Hôn khi mà giữ chức chủ nhiệm câu lạc bộ, thì bây giờ đây mình sẽ tặng cho Huy bó hoa và món quà nhỏ ha. Rồi Huy lên đây em. Rồi anh chúc em là về quê chăm chỉ nghe lời dì và ông bà ngoại và cố gắng phát triển kênh Huy Tí Hôn phát triển vượt bậc nha. Anh ở trên đây sẽ tư vấn và giúp đỡ em từ xa, sẽ giúp kênh em phát triển ngày càng chuyên nghiệp hơn. Rồi nha. Chúc mừng Huy. Rồi bây giờ em có lời trăn trối gì không? Lộn, có lời chia sẻ gì không? Giang quay ở trên đây, mọi người cũng giúp đỡ cho em nhiều. Là rất là của anh Phú đã làm clip cho em. Em phải tập trung mình ha, tập trung đừng có đi chơi nhiều ha, rồi đừng có để bị cám dỗ làm cho sa ngã ha. Rồi cảm ơn Huy nha. Rồi chúc mừng Huy nha. Chúc Huy về sẽ thành công hơn. Nhưng mà chị hai hy vọng em quay lại sẽ làm chủ nhiệm của câu lạc bộ nha. Chị hai chúc mừng em quay lại làm chủ nhiệm của câu lạc bộ. Thì sau chị sẽ bình chọn cho Huy nha. Không, sau lên chị sẽ bình chọn cho Huy nha. Cố gắng để thành công và quay lại câu lạc bộ để lại. Nhớ Sau quay lại cố gắng lên nha. Rồi hy vọng là thời gian tới dù tiếp tục làm việc ở công ty Độc Lạ Việt Nam của anh Phú, hay là về quê, hay là chọn một cái đơn vị hoặc cái chỗ nào làm việc á, thì em cũng sẽ làm việc với một năng lượng trang đầy ha. Dạ. Với cái tinh thần của Độc Lạ Bình Dương, Độc Lạ Việt Nam là vui vẻ. Dạ. Dù cho ngày mai có chuyện gì xảy ra thì mình vẫn có giữ cái thái độ sống như hôm nay, Dạ. vui vẻ trang đầy nha. Dạ Rồi em chúc mừng Út. Dạ. Dạ, hy vọng là thời gian sắp tới là Út sẽ kết nối được các cô để câu lạc bộ này giúp cho ai cũng phát triển kênh nhanh như Út vậy ha. Dạ. Rồi ok Út. Cảm ơn anh Phú với cảm ơn tất cả các bạn rất là nhiều. Út sẽ hứa cố gắng để làm việc thật tốt để có thể giúp được tất cả các bạn ở trong đây.
Xin chào quý vị nha, đây là cái món gà nướng nè. Mấy bạn trong câu lạc bộ vừa nhận tiền YouTube xong cái góp lại cái đi mua con gà nướng này, nướng 2 con luôn. Trời ơi, cảm ơn nha, món nướng chiêu đãi Phú đó. Con thịt nè, thịt luộc đây, thịt heo luộc này các bạn. Mới mua nguyên con heo rồi. Rồi chán lắm rồi đâu phụ rồi. Con cá mập này. Nói chung rất là hạnh phúc. Đây là bữa đầu tiên mà Phú được các bạn chiêu đãi bằng tiền do các bạn tự làm ra. Hy vọng là sau này sẽ được nhiều lần chiêu đãi như thế. Rồi, cảm ơn các em rất là nhiều. Bây giờ mình ăn ha. Các bạn thân mến, mình xin tạm ngưng video ở đây ạ. Các bạn đừng quên đăng ký kênh, ấn chuông thông báo để đón xem những video tiếp theo trên kênh Độc Lạ Bình Dương. Xin cảm ơn các bạn.